Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ học nhanh cách sử dụng Clipchamp. Thì đầu tiên để sử dụng Clipchamp thì các bạn tiến hành cài vào, các bạn vào Microsoft Store hoặc các bạn search trên Google cũng được. Thì vào Microsoft Store thì các bạn chọn Clipchamp, gõ ở đây, nó xuất hiện ở đây thì chúng ta cài vô. Thì tôi gõ chữ Clipchamp này là tôi chạy ra. Và nếu tôi muốn nó ra ngoài này thì tôi bấm phải, tôi pin to taskbar. Rồi sau khi pin xong thì tôi chạy thì đây cái giao diện ban đầu của cái Clipchamp. Thì các bạn nhấn vào cái này là create a new video. Tất nhiên nó có cách với AI nữa, nhưng mà chúng ta đang học sử dụng cơ bản, chúng ta là new video. Rồi thì nó hiện ra đây, chỗ này là import media, bên trái đây là rất nhiều cái thanh công cụ của nó. Chỗ này là import media, tức là vào đây chúng ta nhập những cái nguyên vật liệu của chúng ta vào đây, âm thanh, hình ảnh vào đây. Rồi còn bên phải đây là cái Rybar tool, cái tool này để chỉnh những cái effect hoặc transition, nói chung tùy cái thì nó sẽ hiện ra những cái tác vụ khác nhau. Rồi bây giờ nhập media, nhấn vào đây browse file, nó cho ta nhập từ OneDrive, Dropbox hoặc là từ máy tính của chúng ta, thì chúng ta chọn browse files. Rồi chúng ta nhập nó vô. Rồi thì đây, nếu mà có những cái mà nó media mà nó không có support, tức là những âm thanh hình ảnh mà không phù hợp với cái format của nó, thì nó sẽ báo lỗi ở đây. Ở đây là những cái nó đã nhập vô. Thì trên này, cái vùng này là gọi là vùng timeline đây. Vùng này chúng ta nấu cháo, nấu phở ở đây, edit cái video ở đây. Thì để dùng thì chúng ta bấm vô, nó có dấu cộng thì chúng ta nhấn dấu cộng thì tự động nó bay xuống. Đó là cách một. Cách thứ hai là chúng ta có thể kéo xuống, chúng ta để vào những cái chắc, kéo xuống và chúng ta để vào những cái chắc. Thì với những cái hình ảnh thì nó sẽ cho một vài giây, khoảng 5 giây trước. Vì cái hình này nó bự quá nên là cái vùng 5 giây này nó nhỏ, nên tôi phải zoom này, thực hiện zoom lên. Để nói qua với cái zoom out là đây là zoom out, tức là đứng từ xa nhìn vào. Zoom in này, tiến lại gần, là zoom nó lớn lên. Còn cái này là zoom to fit, tức là đảm bảo toàn bộ cái vùng soạn thảo là nó trong tầm mắt của chúng ta. Để nhấn zoom to fit này, nó hiện vào đây. Chúng ta cho bớt cái này lại, cái này nó bự quá nên là mấy cái kia nó. Cái công việc thứ nhất của chúng ta là trim, là cắt xén. Chúng ta bấm vào đây. Bây giờ muốn cắt xén là chúng ta sẽ kéo cái này, hoặc là chúng ta sẽ play, nhấn cái nút play ở đây, hoặc là space, nhấn play thì nó sẽ play đến cái điểm mà chúng ta muốn cắt. Thì chúng ta sẽ kéo cái này là một, hoặc là chúng ta có thể là dùng cái công cụ này, bấm phím S split. Đó, là chúng ta sẽ cắt thế này. Và không muốn dùng nữa thì chúng ta bấm vào và chúng ta xóa, bấm phải xóa, hoặc là tương đương với nhấn phím đeo. Đó, như vậy là chúng ta vừa chìm vừa cắt xong. Thì đối với mỗi cái công cụ, mỗi cái đối tượng hay là cái media phim ảnh của chúng ta, khi chúng ta chọn một nó thì nó sẽ xuất hiện cái công cụ ở đây, nó cho phép chúng ta crop tức là xén đó. Chẳng hạn tôi lấy mấy cái chữ số này thôi, tôi không muốn lấy cái ông này thì tôi sẽ xén nó, bấm ra ngoài tôi xén được mấy cái mũi tên này rồi. Nếu tôi muốn rầu tây quay nó thì tôi nhấn vào đây. Đó, mỗi lần nó quay 90. Ngoài ra tôi có thể flip, hoặc là tôi có thể thêm cái hiệu ứng là picture in picture. Nhấn này, đây là góc dưới bên trái này, co xuống, hoặc là một chuyển nó trên bên phải. Đó, là cái hiệu đó là picture in picture. Rồi ngoài ra nó còn zoom fit cái này luôn, nó scale to fit luôn. Đó, nó scale cái này fit cái khung này luôn. Công việc tiếp theo của chúng ta đó là tăng giảm volume cho cái file audio. Bấm phải, chúng ta detect audio thì nó tự động nó tách ra một cái track audio cho chúng ta. Thì bây giờ cái audio này thì chúng ta có thể làm gì? Thứ nhất là fade in, chúng ta có thể fade in hoặc fade out, hoặc là tăng giảm âm lượng. Thì nó nhấn vào đây để chúng ta tăng cái âm lượng lên thì nó sẽ là 200. Tăng cái âm lượng lên thì chúng ta kéo cái này thôi. Cho phép là chống phân mảnh. Đó, hoặc là chúng ta kéo nó xuống này, và do đó là nó hoạt động hiệu quả hơn. Nó nhỏ lại rồi.
Muốn tăng lên thì chúng ta phải để nó trên 100%. Rồi nó chỉ cho tăng maximum là 200% này. Bây giờ muốn tăng lên 400% này làm nào? REST và NTFS. Bây giờ muốn tăng 400% thì các bạn duplicate cái này lên thôi. Bấm phải copy, duplicate. Đó. Rồi chúng ta chồng nó lên. Chồng nó lên, ăn gian chồng nó lên. Như vậy cái volume nó là 400%. Bây giờ cái fade in với cái fade out này thì chúng ta dùng cái audio thì chắc cái video thì chắc nó rõ ràng hơn. Cái hình ảnh thế này, bây giờ tôi muốn fade in nó, thì tôi chọn nó rồi tôi nhấn vào fade. Rồi, fade in tức là làm rõ dần. Để cái thanh này đây. Đó, như thế này, ví dụ bình thường chúng ta chiếu này là nó bật bụp qua một cái. Đó, bây giờ tôi muốn là nó rõ dần in. Cái thời gian rõ dần là 2 giây. Tôi sẽ để cái này, tôi bấm này. Đó, nó rõ dần 2 giây thì cái chuyển nó êm hơn. Tương tự như vậy, cái out nếu bình thường là nó cắt bụp cái qua, bụp cái mất. Rồi, Chào các bạn. bụp cái này nó mất. Thế bây giờ tôi muốn fade out thì tôi kéo cái này lên, thời gian fade out là 2 giây thì nó sẽ mờ dần. Nó sẽ mờ đi. Đó, nó mờ dần nó qua màu đen. Rồi, bây giờ chúng ta chỉnh màu qua cái chỉnh màu và cái thay đổi cái speed. Thì chẳng hạn là chúng ta có clip này, bây giờ muốn chỉnh màu thì chúng ta qua phần filter thì nó sẽ hiện ra đây. Nó đổi màu qua một cái màu này. Cái này là phải trả tiền. Cái nào có cái biểu tượng cái viên kim cương ở đây thì chúng ta phải trả tiền. Thế này đổi qua cái màu này. Chỉnh cái độ đây. Đó, thấy cái màu nó hơi biến đổi đó. Đó. Chỉnh màu này phim 300mm 300mm. Cái này mình chuyển qua màu vàng cái gold này, golden đi, phủ màu vàng. Cái này không rõ đó. Đây chúng ta chuyển qua màu đen trắng này, chọn này. Đó, cái này đen trắng, cái này là chỉnh cái độ đậm, độ chuyển màu, độ đậm đặc của cái chuyển màu đây. Này, đó là cách. Thêm filter, bây giờ thêm effect. Chúng ta có những cái effect như thế này. Đó, nhân ra nhiều cái hình ảnh. Rồi hiệu ứng khói, hiệu ứng glow. Bỏ cái này đi. Bỏ cái vật, cái effect ấy đi. Chúng ta qua hiệu ứng glow. Đó. Glow, bây giờ chỉnh cái strength của cái glow này. Đó, thế này này. Đó là chúng ta chỉnh cái filter. Ngoài ra, rồi. Chúng ta có thể thực hiện tương tự với video. Ngoài ra cái video thì chúng ta có cái chỉnh speed. Chúng ta chọn vào nó thôi. Chọn vào cái video này. Rồi chúng ta adjust cái speed ở đây. Đó. Tăng nó lên 2 lần. Khi tăng nhanh lên thì cái duration này, cái thời gian play thì nó giảm xuống. Tại vì cái tổng số khung này chỉ có nhiêu đó, chúng ta tăng tốc độ lên gấp đôi thì cái duration của nó phải ngắn đi. Bây giờ chúng ta sẽ thêm những cái chuyển cảnh và cái text cho. Thì trước khi làm cái đó thì tôi sẽ thay đổi cái tên project của chúng ta. Tôi hiện click vào đây thôi. Tôi cho cái này là phim 1 đi. Phim với Clipchamp thì chúng ta không cần nhấn save, nó sẽ tự động nó save vào cho chúng ta. Nó save project. Nếu chúng ta trả tiền cho cái cloud thì nó sẽ tự động nó đồng bộ toàn bộ những cái dữ liệu này lên. Nhưng vì chúng ta đang dùng bản miễn phí, chúng ta không trả tiền nên là nó sẽ không đồng bộ. Nhưng mà chúng ta cũng không cần nhấn lưu, nó sẽ lưu toàn bộ cái thông tin này cho chúng ta. Dĩ nhiên cái clip material thì nó vẫn nằm ở cái gốc. Nó chỉ lưu những cái thông số edit ở đây thôi, chứ nó không thực sự là lưu cái phim của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ thêm cái title rồi thêm cái title rồi thêm cái transition. Để thêm transition thì chúng ta sẽ move cái này nó gần nhau để tạo ra một cái chuyển cảnh. Beam, cầm lôi. Đó. Rồi. Nó vẫn chưa có chuyển lắm. Đây tôi phải chỉnh thêm này. Lay. Đó. Chúng ta đã thấy là nó có cái chuyển cảnh rồi. Bây giờ muốn chỉnh thông số của transition thì nó bấm vô, zoom nó lên này, bấm vô cái này thì bên này nó xuất hiện transition ở đây này, bấm vào đây thì thời gian duration của nó chỉ 0.5,
Tôi cho nó lên 3 giây đi. Thì tôi nhấn play. Toàn bộ cái chuyển cảnh đây, chẳng hạn như này. Giờ tôi sẽ thêm cái text vô, thì tôi sẽ nhấn vào cái text này. Sau đó tôi chọn một cái mẫu text. Nó có những mẫu có sẵn này, chữ nhảy lên này. Đó, nhấn vào cái dấu cộng này, nó hiện lên. Rồi bây giờ chúng ta sẽ edit cái này. Cái này nó có 2 dòng, một cái chữ màu trắng ở đây. Bây giờ tôi đã đổi cái màu đi cho màu tím đi. Đó, thì chúng ta sẽ thấy là ở đây. Đấy là đầu tay. Các bạn muốn gõ tiếng Việt thì gõ được nhé, bật Unikey rồi gõ thôi. Đó, thì khi chúng ta play thì chúng ta sẽ thấy đoạn text này. Ok, đó là chúng ta thêm cái text. Sau khi thêm text xong thì chúng ta sẽ thêm những cái sticker. Đó là những cái graphic này, thì nó có những cái graphic có sẵn. Đây là cái thư viện. Chẳng hạn chúng ta thêm cái này, hoặc thêm cái mũi tên đi, thêm mũi tên. Những cái gì mà ảnh hưởng đến cái mũi tên thì chúng ta nhấn vào đây. Thì nó chỉ có fade in fade out đây. Mũi tên nó cắm xuống này hả? Giờ tôi cho nó quay lên. Cho nó ở đây đi. Rồi bây giờ chúng ta thêm cái audio xuống, thì chúng ta nhấn vào cái music này. Nếu chúng ta có thì cái đoạn music của chúng ta thì chúng ta nhấn vào đây, chúng ta import vào thôi. Còn ở đây không có thì tôi sẽ sử dụng cái thư viện của cái chương trình này. Đó, thì In the Sky chẳng hạn, tôi nhấn vào Add to Timeline, nó tự động nó nhảy vô. Rồi bây giờ tôi zoom extend nó ra, zoom này. Cái này là audio này, của bên kia bỏ đi, tôi để cái nhạc này vô. Rồi nhạc này dài quá, tôi move nó đến đây. Rồi tôi split nó, split nó đây, rồi delete nó đi. Bây giờ tôi muốn cái chữ phim đầu tay này nó đứng một mình thôi. Rồi tôi move toàn bộ những cái này về sau. Rồi tôi phải zoom extend này. Rồi chọn toàn bộ này, move cái này ra sau. Đó, phim đầu tay. Mà thấy nó hơi dài thì tôi sẽ cắt bớt nó đi. Cái đoạn này hơi dài. Cái dài thì tôi sẽ chìm nó đi. Chìm đi để nó ngắn này. Rồi chúng ta play thử. Hỏi đến đây là đủ rồi. Chìm nó đến đây thôi. Vậy thì dư khúc này làm nào? Dư khúc này thì tự nó hiện ra cái này. Bạn nhấn delete this gap, nó sẽ move cái phim của chúng ta lên. Rồi nó sang cái này. Giờ nó chiếu này, nó sang chuyển cảnh thôi. Rồi sau khi xong cái này rồi thì chúng ta sẽ export cái đoạn phim của chúng ta ra. Thì chúng ta nhấn vào đây. Chúng ta không cần lưu nha, tức là không cần lưu cái project thôi. Còn cái phim final thì chúng ta vẫn phải export ra, giống như thành phẩm của chúng ta đấy. Chúng ta chọn export. Thì ở đây nó bảo là có những cái ghép này, có những cái ghép ở giữa, có những khoảng trống ở giữa, có muốn xóa không, hay là cứ continue away. Đó. Đây là chúng ta delete all visual đi, cho nó move sát lại đi. Rồi sau đó chúng ta export, chúng ta nhấn export. Rồi chúng ta nhấn ở đây, chọn cái chất lượng phim. Thì chất lượng phim cao là cái này, còn sang cái này phải trả tiền rồi. Thì ở đây chúng ta chọn cái chất lượng nhỏ nhỏ thôi để export cho nhanh. Rồi sau khi nó hiện ra xong thì nó xong, nó render xong thì nó sẽ hỏi chỗ này này, save to your computer, hoặc nó tự động nó download xuống một bản cho chúng ta ở đây. Thì chúng ta sẽ chọn là save to your computer. Ở đây là cái thư mục clip trang của chúng ta, đây là cái phim của chúng ta này. Play, hỏi play bằng cái gì, rồi chúng ta chọn media player. Không biết mở nhiều chương trình của nó có lỗi hay không này. Đó, đây là cái phim của chúng ta. Đó, vừa có nhạc có âm thanh luôn, rất chi là lộn xộn. Rồi chúng ta sang cái này, chúng ta xem cái chuyển cảnh nha. Đó, đây là cái chuyển cảnh này. Đây là cái phim thành phẩm.
Đấy là toàn bộ những gì về quick, sử dụng nhanh Clipchamp.